Hello, xin chào các bạn, mình là Hoàng Hạnh đây. Ngày hôm nay mình đã quay trở lại và cùng với mọi người làm video tiếp theo. Và ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ về một sản phẩm cực kỳ là gần gũi với người dân Việt Nam, đặc biệt là các chị em phụ nữ. Mình sẽ nói tên nhé để mọi người xem có gần gũi không nha. Đó là sản phẩm Serum Collagen dầu gạo. Mọi người nghe thấy từ dầu gạo có gần gũi không ạ? Dầu gạo là một trong những sản phẩm cực kỳ là gần gũi với người dân Việt Nam, đặc biệt là chị em phụ nữ, đúng không ạ? Không biết các bạn như thế nào, nhưng mà với cá nhân mình thì khi mà còn ở nhà, khi còn đi học và khi còn ở nhà với mẹ, rất là hay được mẹ để lại cho cái nước vo gạo, đặc biệt là cái nước đầu tiên của cái nước vo gạo ấy ạ. Và khi mình dùng cái nước vo gạo đó thì cái làn da của mình, đặc biệt trong xuyên suốt cái quá trình dậy thì của mình, chẳng bao giờ mình bị mụn, đặc biệt là mụn cám cũng như là mụn ẩn, và kèm theo là làn da mình cực kỳ là tươi khỏe cũng như là láng mịn luôn. Và sau này khi mà cái lượng công việc cũng như là thời gian của mình bận rộn hơn, mình không còn nhiều thời gian để có thể sử dụng nước vo gạo nữa, thì mình cùng với cái việc đó là mình lắng nghe được rất là nhiều những cái tâm sự và chia sẻ của các chị em phụ nữ mong muốn sở hữu một sản phẩm đó là thiên nhiên, lành tính, an toàn và thực sự là gần gũi, thì mình cùng với cả bộ phận nghiên cứu của công ty đã cho ra đời sản phẩm Serum Collagen dầu gạo. Sản phẩm này đáp ứng được những cái yêu cầu khắt khe nhất của các chị em phụ nữ, đó là một sản phẩm thiên nhiên, lành tính, an toàn và không kích ứng. Và với bản thân mình rất thích sử dụng dạng serum. Lý do vì sao ạ? Serum là một trong những sản phẩm mà mình dùng không phải trải qua quá nhiều bước, và dạng serum là dạng tinh khiết nhất, tinh chất nhất. Và khi mình sử dụng ấy ạ, với một cái dạng tinh khiết như thế thì cái hiệu quả cực kỳ là cao luôn. Với những cái làn da mà đang bị lão hóa, chảy xệ, hoặc là những cái làn da mà đã dùng mỹ phẩm, đặc biệt là những sản phẩm mỹ phẩm kem trộn làm cho làn da bị tổn thương ấy, thì sản phẩm Serum Collagen dầu gạo cực kỳ là hiệu quả luôn. Bởi vì ngoài thành phần dầu gạo thì còn có thành phần collagen, tức là giúp bổ sung collagen, tăng sinh collagen, giúp cho làn da căng bóng và khỏe hơn rất là nhiều. Cùng với các thành phần đó là vitamin E và lô hội nữa. Và cách sử dụng của nó thì cực kỳ là đơn giản luôn. Trước hết mọi người nhìn cái chai này không ạ? Có đẹp không ạ? Với bản thân mình thì thấy cực kỳ là đẹp, bởi vì mình vô cùng là yêu màu xanh và có một hình bông lúa ở đây rất là nhẹ nhàng. Đã là màu xanh rồi, có hình bông lúa thì cực kỳ nhẹ nhàng, mang lại một cái cảm giác cực kỳ là yên bình cho mình là người sử dụng luôn. Và cách sử dụng thì cực kỳ đơn giản ạ. Các bạn chỉ cần lấy một lượng rất là nhỏ ra tay, bóp một chút, nhả tay ra thì đã có một lượng nhỏ trong tay rồi. Và với bản thân mình thì mình sẽ dùng từ 2 đến 3 giọt thôi, 2 đến 3 giọt thôi. Và mình bắt đầu dùng. Đầu tiên mình sẽ massage theo chiều kim đồng hồ. Mình sẽ massage toàn bộ, đây là mình thử trên một nửa gương mặt cho các bạn hình dung được nhá. Mình sẽ massage theo chiều kim đồng hồ như thế này. Sau đó mình sẽ massage theo chiều từ dưới đẩy lên. Từ dưới đẩy lên. Việc từ dưới đẩy lên này có tác dụng như thế nào ạ? Có tác dụng đó là giúp cho gương mặt mình có thể thon gọn hơn và tránh cho làn da mình bị chảy xệ. Đó, mình massage từ 2 đến 3 phút. Chỉ như vậy thôi, cực kỳ là đơn giản. Chỉ như vậy thôi là mình đã có thể an tâm đi ngủ, và buổi sáng ngày hôm sau thức dậy với một làn da cực kỳ là tươi khỏe. Và với mình thì mình chỉ cần sử dụng sản phẩm collagen dầu gạo này thôi đã đủ cho mình có một làn da cực kỳ là tươi khỏe và căng bóng rồi. Còn các bạn thì sao? Nếu muốn sở hữu một làn da tươi khỏe và căng bóng như mình thì hãy nhanh chóng sở hữu ngay một sản phẩm Serum Collagen dầu gạo nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều đã lắng nghe những video chia sẻ của mình. Nếu các bạn thực sự thích thì hãy like và share video này nha. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye.